kể từ năm 1989, bóng đá Việt Nam đã hội nhập trở lại đấu trường khu vực. Thực tế, dưới sự dẫn dắt của các huấn luyện viên ngoại như Edson Tavares, các Hen Weigang, đội tuyển Việt Nam đã có những chiến tích đáng nhớ, đặc biệt là tấm huy chương bạc ở SEA Games 1995 và huy chương đồng Tiger Cup 1996. Nhưng với lứa Hồng Sơn, Huỳnh Đức, Văn Sĩ Hùng thì trận đấu ấn tượng nhất trong sự nghiệp chỉ đến với họ 2 năm sau đó. Lần đầu tiên, Việt Nam đăng cai giải đấu tầm cỡ khu vực với tên gọi lúc bấy giờ là Tiger Cup 1998. Ở trận bán kết, Việt Nam chặn trán Thái Lan, đối thủ được xem là thế lực ở đấu trường Đông Nam Á. Đêm quốc khánh tại sân Hàng Đẫy đã diễn ra không thể tuyệt vời hơn khi các học trò của huấn luyện viên Alfred Riedel chơi thăng hoa vượt sức tưởng tượng. Tiền vệ Trương Việt Hoàng ghi bàn đẻ đời với cú volley ngoài vòng cấm. Sang hiệp 2, Hồng Sơn và Văn Sĩ Hùng ghi liên tiếp 2 bàn thắng nữa để nhấn chìm đương kim vô địch Thái Lan với tỷ số 3-0. Hình ảnh Hồng Sơn sau khi xoay người dứt điểm vào góc chết khung thành Thái Lan rồi đứng hiên ngang, hai cánh tay làm động tác cầm súng. Chiến đấu đến bây giờ vẫn đang là khoảnh khắc trong tâm trí người yêu bóng đá Việt Nam. Đúng, những chàng lính khoác trên mình chiếc áo đỏ đã chơi đầy quả cảm, quyết tâm và đầy cống hiến. Họ đã làm nên một đêm Hàng Đẫy đầy thăng hoa. Hàn Quốc bẽ mặt vì Việt Nam, AFC News giật tít. Hàn Quốc choáng váng vì thất bại nhục nhã trước Việt Nam. Ngôi vị số 1 châu Á của chúng ta đang rung chuyển, John Hap, hãng thông tấn Hàn Quốc bình luận. Việt Nam đã kéo Hàn Quốc bay cao xuống mặt đất. Times Oman đưa tin, đó là những gì truyền thông quốc tế đã viết 15 năm trước sau khi đội tuyển Việt Nam đánh bại đội tuyển Hàn Quốc. Đội bóng thời điểm đó là đệ tứ anh hào World Cup tại lượt về vòng loại Asian Cup 24 diễn ra trên đất Oman. Trước khi trận đấu diễn ra, chênh lệch đẳng cấp là điều dễ thấy, nhất là khi đội tuyển Hàn Quốc mang đến Oman tới 6 cầu thủ từng làm nên lịch sử tại World Cup 2002. Biết người biết ta, Việt Nam tổ chức nơi chơi phòng ngự đông người bên phần sân nhà, chỉ bố trí duy nhất Văn Quyến len lỏi nơi hàng phòng thủ đối phương. Với sự vượt trội từ thể hình đến trình độ, đội tuyển Hàn Quốc dễ dàng làm chủ thế trận và tạo áp lực ngụp thở lên hàng thủ đội tuyển Việt Nam. Tuy nhiên, trong một ngày may mắn ngoảnh mặt cùng với sự xuất sắc của thủ thành Thế Anh, đội tuyển Hàn Quốc đã phải nhận kết cục đau đớn. Phút thứ 73, Văn Quyến nhận bóng từ đường chuyền vượt tuyến của Tuấn Phong. Anh đưa bóng bằng mũ giày cực kỳ tinh tế trước khi gảy bóng khéo léo qua tay thủ môn Lee Won-jae, mang về 3 điểm ngoạn mục cho thầy trò huấn luyện viên Alfred Riedel. Với vai trò là một trong 4 đội chủ nhà, đội tuyển Việt Nam đã có lần đầu tiên trong lịch sử góp mặt ở một vòng chung kết Asian Cup. Phía bên kia là một UAE hùng mạnh khi vừa vô địch cúp vùng vịnh và sở hữu trong tay huấn luyện viên Messu, người từng đưa Senegal vào đến tứ kết World Cup 2002. Tuy nhiên, chúng ta đã tạo nên một cơn địa chấn khi đánh bại UAE với tỷ số 2-0 ở trận mở màn. Sau giờ kiến tạo của Nguyễn Minh Phương, 2 bàn thắng của Huỳnh Quang Thanh và Lê Công Vinh đã giúp đội tuyển Việt Nam vượt qua đội bóng rất mạnh đến từ Tây Á. Chính thắng lợi đó đã khởi đầu cho câu chuyện thần kỳ sau đó. Ngay khi ở lần đầu tiên dự giải, Việt Nam đã xuất sắc góp mặt ở vòng tứ kết, điều mà 3 đội đồng chủ nhà khác không thể làm được. Việt Nam tiến đến bán kết vòng chung kết U23 châu Á sau khi đánh bại U23 Iraq kịch tính. Tuy nhiên, đối thủ U23 Qatar ở một đẳng cấp thực sự khác khi sở hữu dàn cầu thủ trẻ được nuôi dưỡng cho vòng chung kết World Cup 2022. Rất nhiều cái tên mà đến bây giờ các cổ động viên ở châu Á không còn lạ mặt như Afif Akram, Amoed Ali là bại tướng của các học trò huấn luyện viên Park Hang-seo ngày hôm ấy, liên tiếp vươn lên dẫn trước cùng thế trận áp đảo. Nhưng sự xuất sắc của ngôi sao Quang Hải đã đưa người Qatar vào đoạt đá penalty may rủi. Nói là may rủi, nhưng sự xuất sắc của Bùi Tiến Dũng đã giúp Việt Nam lần đầu tiên đi tới trận chung kết của một kỳ U23 châu Á. Gương mặt thất thần của huấn luyện viên Felix Sanchez đã diễn tả hết nỗi bàng hoàng mà đội bóng của ông phải nhận khi đối đầu với thế hệ tài năng mới của bóng đá Việt Nam. Những chiến tích đẫy lưng của bóng đá Việt Nam dường như rất có duyên với người Tây Á và Jordan là nạn nhân tiếp theo trong danh sách này. Ở vòng bảng, thầy trò huấn luyện viên Pokemon là một trong số ít những đội giữ thành tích trắng lưới.
Cùng với đó là lối chơi thiên về thực dụng của người châu Âu. Thậm chí, Jordan vẫn lên dẫn trước từ cú đá phạt không thể cản phá của Rahman. Nhưng hiệp 2 của trận đấu ấy đã chứng kiến một Việt Nam hoàn toàn khác, từ bỏ lối chơi phòng ngự phản công. Huấn luyện viên Park Hang-seo yêu cầu các học trò đẩy cao đội hình và chơi bóng thật nhanh. Jordan tỏ ra vô cùng lung túng và có phần hoảng loạn trước cách chơi ấy. Điều gì đến cũng phải đến. Công Phượng ghi bàn tinh tế sau quả tạt đầy trí tưởng tượng của Trọng Hoàng. Một lần nữa, Việt Nam đưa trận đấu vào loạt đá penalty như cách chúng ta làm ở vòng chung kết U23 châu Á trước đó một năm. Và ở trận địa sở trường ấy, trung vệ Bùi Tiến Dũng đã kết liễu đối thủ bằng phát đạn cuối cùng, đưa Việt Nam vào tứ kết, một chiến tích đáng tự hào.